Jessica lớn, tôi cần trợ giúp. Có chuyện gì thế? Cậu cần tôi giúp gì vậy? Hãy giúp tôi viết một bài hát để ghi nhớ các việc cần làm trước khi đi ngủ. Ồ, tất nhiên rồi. Nhưng âm nhạc của tôi sẽ rất hoành tráng đó. Được rồi, Jessica bé. Đã đến giờ chuẩn bị đi ngủ. Hãy lắng nghe để làm cho đúng nhé. Đừng lo lắng. Bài hát này sẽ giúp cậu. Sẵn sàng chưa? Bắt đầu thôi. Đội mũ lên nào, cùng chải răng nhé. Đừng quên đi vệ sinh trước khi đi ngủ. Nhắc lại nào, đội mũ chải răng đi vệ sinh. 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 Hãy hát lên để ghi nhớ và cùng tập luyện thói quen đi ngủ của bạn. Dễ mà đúng không? 1, 2, 3, tôi là cỗ máy sạch sẽ. Đội mũ để cố định tóc. Đã xong, bàn chải và kem đánh răng có ngay đây. Đi vệ sinh để không phải thức dậy giữa đêm. Đến lượt cậu đấy, sáng tạo lên nào. Đội mũ chải răng đi vệ sinh. Đội mũ chải răng đi vệ sinh. Đúng rồi, hiểu rồi, tôi sẽ thử xem sao. Đội mũ lên nào, cùng chải răng nhé. Cậu làm được rồi, đừng quên đi vệ sinh trước khi đi ngủ. Nhắc lại nào, đội mũ chải răng đi vệ sinh. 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 Đội mũ lên nào, cùng chải răng nhé. Đừng quên vệ sinh trước khi đi ngủ. Jessica con yêu, chuyện gì đã xảy ra vậy? Mẹ, anh Bernard, tin vui nè, con đã tự chuẩn bị mọi thứ mà không quên bất kỳ bước nào. Tuyết, anh biết em sẽ làm được. Tốt lắm, quý cô Jessica. Nhưng cô sẽ muốn tự mình dọn dẹp đấy. Ngay bây giờ. Ôi trời.